Xin chào các bạn. Có một phương pháp rất nhanh để giúp cho những cây hoa lan hồi sinh và những cành hoa phát triển nhanh bằng một loại phân bón mới. Ai cũng có thể dễ dàng làm được. Nó giúp cho những cây hoa lan bị thối lá, cây vẫn sinh trưởng, phát triển rất khỏe. Và hôm nay tôi chia sẻ đến các bạn một cách làm rất đơn giản giúp hoa lan nở quanh năm. Khi một cây hoa lan đã mua về hoặc đã trồng, các bạn phát hiện thấy cây bị thối lá như thế này, chúng ta hãy bỏ chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì vi khuẩn và nấm nó sẽ lây lan làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Sau đó các bạn hãy làm sạch phần này của cây, vì những phần này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Nếu chúng ta không làm kỹ thì nó sẽ ảnh hưởng và làm cho điểm sinh trưởng của cây sẽ bị hư. Sau đó các bạn hãy cắt bỏ chậu này và chúng ta sẽ tiến hành thay chậu. Vì đây là chất trồng công nghiệp bằng rêu, nó giữ ẩm rất nhiều và chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Chúng ta không biết cách chăm sóc thì nó sẽ xuất hiện nấm trên đây, và những phần này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan của chúng ta, nên các bạn cần phải loại bỏ ngay lập tức. Và cắt bỏ những rễ bị thối. Cần kiểm tra thật kỹ những rễ này trước khi cắt. Sau đó các bạn cần cắt bỏ cành hoa này, và chúng ta chỉ giữ lại những phần này để giúp cho hoa lan nó sẽ được hồi sinh từ những vị trí này.
Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và đối với mọi cây hoa lan, khi phục hồi thì cách làm này rất quan trọng. Sau đó các bạn cần kiểm tra kỹ lại phần này. Và chúng ta hãy loại bỏ hết những phần thối này ra khỏi cây. Sau đó các bạn kiểm tra lại những chiếc rễ một lần nữa. Sau đó các bạn lau lại cho thật khô. Khi những cây hoa lan chúng ta muốn phục hồi thì cây phải được sạch. Và cách làm này cũng giúp cho cây tăng cường đề kháng, hạn chế được nấm bệnh. Các bạn chỉ cần sử dụng một củ hành. Củ hành có chứa rất nhiều dưỡng chất. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Và các bạn sử dụng 1/4 của củ hành. Sau đó sẽ cắt nhỏ ra. Các bạn cho vào 300 ml nước. Sau đó hãy lọc vỏ cặn.
cho thêm vào 700 ml nước. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và cách làm này nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ. Khi các bạn trồng lại, cây sẽ không bị nấm và phát triển được rất nhanh. Và cũng là cách rất đơn giản để bảo vệ cho rễ không bị thối. Sau đó các bạn sử dụng nước này. Chúng ta hãy làm sạch những chiếc lá. Trong vỏ hành có tính kháng khuẩn và điều này sẽ giúp ích cho những cây hoa lan phát triển. Khi các bạn hồi sinh thì cây không bị nấm, không bị côn trùng, cây phát triển được rất nhanh. Và các bạn hãy nhớ lau đều hai mặt lá. Và nó cũng sẽ giúp làm sạch bụi bẩn, hoặc những cây hoa lan bị nấm thì sẽ được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sẽ để như thế này trong 20 phút. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ. Sau 20 phút, các bạn lấy ra. Chúng ta sử dụng bột quế. Bột quế sẽ giúp ích cho hoa lan được kháng khuẩn và những cây hoa lan bị thối được phục hồi rất nhanh. Các bạn bôi vào đây. Và chúng ta bôi thật kỹ vào những vị trí này. Vì nếu các bạn không bôi kỹ thì thối nhũng sẽ tái phát và làm ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Và hãy đặt cây ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi những chiếc rễ này nó đã được khô lại, và cách làm đơn giản này nó sẽ giúp cho các bạn trồng lại, hoa lan sẽ không bị thối rễ. Và chúng ta hãy trồng lại cây. Các bạn hãy sử dụng mút xốp. Mút xốp có tác dụng giúp cho các chậu cây được thông thoáng. Và chúng ta hãy đặt vào chính giữa của rễ như thế này. Và cố định lại. Sử dụng giỏ thông và hãy cho vào đây.
đó các bạn dùng rêu và cho trên mặt chậu. Khi chậu cây được thông thoáng như thế này thì rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Các bạn vẫn sử dụng bột quế và chúng ta hãy dùng một thìa nhỏ. Nó giúp cho hoa lan khử trùng, kháng khuẩn và cây hồi sinh rất nhanh. Cho vào 300 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Và chúng ta sẽ để sau 2 giờ. Các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào các khoáng chất, giúp hoa lan phát triển được rất nhanh. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 200 ml nước ở nhiệt độ phòng. Và gạo luôn là nguồn dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan và những cây trồng khác phát triển được rất nhanh. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó cho nước gạo vào chung. Nó sẽ tạo ra nguồn dinh dưỡng rất tốt. Cho thêm vào 1,5 lít nước. Sau đó các bạn sẽ lau cho những chiếc lá này. Và đối với những cây hoa lan, khi các bạn chăm sóc theo cách này thì những chiếc lá nó sẽ được xanh, cây không bị nhiễm khuẩn. Các bạn có thể làm điều này 10 ngày một lần. Còn nếu chúng ta muốn dùng nước để tưới phun sương cho cây thì hãy chờ cho vị trí này khô hẳn. Sau đó các bạn mới tưới nước phun sương bình thường. Sau đó các bạn tưới nước này vào gốc của cây. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ bảo vệ cho gốc hoa lan được phát triển rất nhanh.
bạn sẽ để như thế này trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra và luôn đặt hoa lan ở nơi có ánh sáng trong ngày, tránh nắng chiếu trực tiếp lên lá. Và chúng ta hãy chờ xem cây hoa lan này được hồi sinh. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên và những cành hoa đã được hồi sinh rất tốt và rất khỏe. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh. Rễ cũng sẽ phát triển rất tốt với cách làm này. Một trong những cách rất đơn giản. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi các bạn sử dụng phương pháp này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn hồi sinh được những cành hoa. Và những cành hoa mới này cũng sẽ được phát triển rất tốt và rất khỏe. Một trong những biện pháp để các bạn có thể giúp cho hoa lan phát triển nhanh hơn về những cành hoa. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Và trên kênh mình cũng đã có chia sẻ nhiều cách. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ sẽ giúp cho hoa lan của các bạn phát triển được nhanh và khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.